Vâng, xin kính chào anh em trong ngành nhôm kính. Hôm nay mình xin giới thiệu với anh em trong ngành nhôm kính cái sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu đường kính lưỡi 500 để từ dưới lên. Máy được thiết kế với công nghệ hiện đại, tiên tiến mới nhất. Ở đây thì cái thiết kế cái tay trục để di chuyển cái đầu máy số 2 dạng vuông và có mang cá. Thước thì được bọc nhôm. Cái motor này là hỗ trợ di chuyển đầu máy số 2 sang trái sang phải. Còn nút xoay đây, nút tinh chỉnh để mình chỉnh cái thước độ đây lịch sạch đi 1 đến 2 ly. Về phần kẹp phôi thì có cái bê tông kẹp phôi bên trên này, bê tông kẹp ngang này. Phần điều khiển có cái nút điều khiển của mỗi đầu máy này sang bên trái, nút điều khiển đầu máy sang bên phải. Khởi động motor thì mỗi đầu máy độc lập. Đấy. Còn nút là nút dí để úp nắp trục xuống để cắt an toàn. Toàn bộ là dây vuông măng cá đấy, xích sắt. Máy được kết cấu rất chắc chắn, không bể, rất chắc. Về phần điện thì có điện là 24V và cái ổn định dòng. Kho máy nhôm bên em là kho lớn nhất của cả nước, với rất nhiều các dòng máy từ cơ bản đến cao cấp, đa dạng, và cũng là kho mà bán được nhiều sản phẩm nhất của cả nước. Kho rộng 3.000 m², đội ngũ kỹ thuật rất là chuẩn tốt, đều thành thạo nghề nhôm kính, có thể hỗ trợ cho anh em vừa kỹ thuật vừa sản xuất, giá cả phải chăng, bảo hành lâu dài. Thì các anh em có thể tham khảo cái kho máy bên em đấy. Một chúng em vừa về cái dòng máy cắt lưỡi 500 này, đẩy ngang này. Đấy, rất là đẹp. Để có cái video sau em sẽ giới thiệu. Vâng, xin chào anh em.